xuyên vào trong ngục tối, để rạng sáng ngày mai đưa Thiên Kiều về Mông Cổ. Không, em không về Mông Cổ. Các Thiên Kiều, nếu em không về thì tên mão phu này sẽ chịu cực hình kinh khiếp nhất. Cổ Thạch Xuyên, nếu tiểu thư còn thương cho cuộc đời tên nô lệ, thì xin tiểu thư hãy về lại với quê hương. Ở lại nơi đây càng thêm khổ, tôi không còn lại gì tất cả. Tôi chiến bại rồi đành chịu bỏ tay thôi. người tiếng đưa ta về lại quê hương với cánh trắng bụi mù, với ước ao đã tan tành sập đổ, nơi kỷ niệm chưa thành sao ngần dội gió tan đi. Mắt trời lên cao, em hãy lo thu xếp lên đường. Mai mốt đây khi trần chiến tàn, anh sẽ về lại bên em để cùng nhau sum họp, và sẽ mang quà về riêng tặng cho em. Đường quán sang còn xa xăm dịu dời, ngựa tròn chân đá ấy rộn bên ngoài. Xin tiểu thư đừng nán lại nơi này, Ôi ngắm ngồi sao người lại tiền đưa ta, còn thương nhau mấy là còn khổ bấy nhiêu. Một bước xa rời lòng chợt thấy quặn đau. Các Thiên Kiều, tại sao em khóc? Không biết nữa, có lẽ là em đã yêu rồi. Em đã yêu, nhưng người ấy là ai? Tại sao em khóc? Một người xa lạ mà em mới gặp lần đầu. Một người xa lạ. Thôi hết rồi.
ngu sa. Yêu nhau là có tội phải không anh? Không, yêu nhau không bao giờ có tội. Nhưng anh chỉ muốn nói với em một điều mà từ bấy lâu anh ôm ấp mãi trong tim. Mà giờ đây đã muôn màng rồi, anh có còn lại gì đâu để nhớ thương kỷ niệm trong đời. Mình đã một thời chắc chiều trong tôi còn thơ ấu hồn nhiên, để tạo dựng một thiên đường đầy hoa thôi. Lời anh nói ra em đâu hiểu được gì. Anh đã buồn đã khổ vì ai, và từ bao lâu rồi, cho mãi đến ngày hôm nay. Đã từ lâu anh muốn nói em một điều quan trọng, nhưng vẫn lặng cầm theo ngày tháng lạnh lùng. Anh muốn nói với một người nỗi đau sầu vì Cũng như anh, em là kẻ ngày chinh phạt đêm ngủ trên yên ngờ. Vào em ra quy chưa bao giờ khiếp sợ, sao bóng nghe lạnh cả tâm hồn. Nhìn áng mây trôi lòng cũng sắc xe buồn, lòng dùng tướng chợt nghe mềm yếu khi một lần đối diện với tình yêu. Chu sa anh đã yêu vì yêu mà đau khổ, thì chắc hẳn là hiểu được lòng em. Em muốn bỏ yên cương rời xa đau kim, xóa tóc mây tô mà thắm môi hồng. ở các thiên kiều, có phải em và người đó đã hẹn thề nguyện ước? Không, người ta vẫn hững hờ xem em như kẻ lạ người xa. Trời ơi, kẻ mình yêu lại hững hờ xa lạ thì còn niềm đau đớn như nào? Gần gũi tất gan mà như dạng ly quan sát, tình căm nín nín tình đành tuyết dòng. Tóc mây quằn quại bay trong gió lòng, như lòng của em đang báo động tơi bời. Thiên kiều ơi, sao chiều nay lòng anh bỗng nhiên lo sợ, như đánh mất một cái gì yêu quý nhất. Nếu một mai giữa xa trường anh gục chết, biết ai là người